Wow, you see? Mất đi bao nhiêu quá rồi à. Wow. You see? Thấy lý tí dầu giờ cũng còn hay. Ê, thế con sao mèo ở đây nhiều bà? Hả? Mèo ở đây nhiều bà? Mời lý tí tụi chồng mày. Có cái mùi là sao? Aduh, kalau di Indo dicuri-curi ya. Ini di sini aman nih. Ini di sungai loh. Di sungai banyak ikan nih guys. Waduh, ikannya banyak banget di sungai nih guys.